Hello, my name is Otro. I am LGBT rights activist from Mongolia. Through this Shape C research project, I'm here in Vietnam to document the lives and stories of mature lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex, and queer community of Vietnam, especially those who were born before 1970. Before discussing the research details, first of all, let's see what the general situation around sexual orientation and gender identity in Vietnam is like and what the public thinks about it. LGBT là về giới. Giới thì theo định nghĩa thì có 3 loại giới. Đấy là les, gay với cả bisexual. Đấy là cộng đồng của người đồng tính ạ. Anh chỉ gọi là nghe biết là về người đồng tính thôi, chứ còn về cái vấn đề hiểu sâu thì không biết, vì không trong cái gọi là thuộc cái giới đấy nên không tìm hiểu. Mình biết là LGBT là một cộng đồng của những người cùng giới. Tôi cũng đã nghe về người đồng tính và chuyển giới. Không chỉ bây giờ mà tôi cũng đã biết về cái hiện tượng này từ lâu rồi. Biết nhưng mà biết không nhiều lắm đâu, không để ý chuyện này. Nói chung là không để ý chuyện này mấy. Em thấy cộng đồng LGBT ở Việt Nam hiện tại thì cũng khá là đông đảo. Vâng. Em hoàn toàn thì 100% ủng hộ cộng đồng Việt Nam LGBT ở Việt Nam. Mình là cô giáo và mình cũng có nghe thấy cái sự tồn tại của cộng đồng LGBT và mình tôn trọng cái sự khác biệt, cái đa dạng về giới, và mình cho rằng đấy là một sự hoàn toàn tự nhiên. Và mình nghĩ rằng đấy là một cái cộng đồng sinh hoạt của những người cùng giới và họ có quyền được hưởng những cái quyền lợi cơ bản của con người. Mình không có một cái kỳ thị hay là không có một cái quan điểm nào khác, và mình ủng hộ cái sự tồn tại của cái sự tồn tại của cộng đồng LGBT. Tôi nghĩ đây là một cái hiện tượng hết sức tự nhiên, thuộc về con người, thuộc về tự nhiên, và trong một xã hội hiện đại nó đương nhiên xảy ra và đương nhiên có, và những vấn đề đó mọi xã hội, mọi cộng đồng đều phải quan tâm đến nó. Nói chung là nó là một cái vấn đề của xã hội. Thế và xã hội nào thì cũng có cả. Nó là vấn đề tự nhiên của xã hội nói chung, con người nói chung. Nó là một cái giống sex, nó nói chung là về cái giới tính, nó là cái bình thường của con người thôi, không có vấn đề gì hết. The Socialist Republic of Vietnam is home to more than 90 million citizens of the world. According to the Institute for Studies of Society, Economy and Environment, the leading local NGO on minority rights, there are over 1.6 million LGBTI and queer individuals in this country. Having been viewed as social evil in the early 2000s, the LGBTI and queer community have enjoyed some progress in recent years. For example, amendments to the Civil Code allows people who have undergone gender reassignment to register under the new gender. The authorities lifted a ban on same-sex marriage ceremonies, but the government has yet to offer gay couples real legal recognition. The first Viet Pride was successfully organized in 2012, and this year, more than 30 provinces staged their own Pride events. In the last 10 years, there has been many achievements. We usually categorize it into three main important points. The first is the development, both in quality and quantity, of the organization working for LGBT rights, and this includes both non-governmental organization and grassroots groups, which is community-based, and they really have become the main driving force of this movement. The second, which is public awareness raising, we have seen the drastically change within the social discourse revolve around LGBT people. And the last and very important point is
the dialogue with the government. Discussion about LGBT rights has become the new normal in the policy, within the policy making process. Talking about Vietnam's recent success in advocating LGBT rights, like Phong said, we cannot forget about the work of the community-based organizations here. During my visit, I got to meet the people of Hanoi Queer and was immediately captivated by one of their very special projects. Chúng mình bắt đầu cái dự án này từ đầu năm nay, và khi mà thực ra là nó bắt đầu ý tưởng nhen nhóm từ giữa năm ngoái, khi mà chúng mình tìm hiểu về những cái lịch sử của những cái cộng đồng LGBT nước ngoài, và chúng mình thấy nó là khá là thú vị khi mà có thể có một cái nơi để tổng hợp lại những cái chi tiết dữ liệu lịch sử của cộng đồng LGBT. Bởi vì bản thân cộng đồng LGBT ở Việt Nam ấy, thì cũng có một cái tiến trình phát triển cũng khá nhiều năm trở lại đây, và cái sự hiện diện của mọi người bắt đầu có tiếng nói, có đáng kể, và mọi người bắt đầu đặt ra nhiều câu hỏi hơn. Ví dụ như câu hỏi là tại sao lại phải tự hào, tại sao chúng ta lại phải hiện diện. Thì mình nghĩ rằng là một trong những cái câu trả lời cho cái câu hỏi tại sao phải tự hào đấy là cái việc mà nghĩ về cái lịch sử phát triển, cái lịch sử đấu tranh vì cái sự bình đẳng của cộng đồng LGBTQ ở Việt Nam. Bản thân cộng đồng cũng cần biết thêm về những cái ngày xưa, những cái mà cái cộng đồng ấy đã trải qua như thế nào để họ có thể cảm thấy thuộc về cộng đồng này hơn. Và những cái thế hệ sau, những cái thế hệ tiếp nối, họ sẽ biết những cái mà những cái sự hy sinh, những cái thứ mà họ đã đạt được ở cái thời điểm tại. Những người đi trước họ đã làm những gì để tạo ra những cái vị thế của mình ngày hôm nay. Vietnam Queer History Month is a project by Hanoi Queer. The project's goal is to raise awareness for the young queers in Hanoi and the society about the visibility of the LGBT community in Vietnamese history. Vietnam Queer History Month 2017, with the theme of Once Upon a Time, enhances people's knowledge of the natural visibility of LGBT community in many regions and social classes in every period of Vietnamese history. To do so, this exhibition, from the current perspectives, reproduces love and life stories of LGBT people throughout history. Therefore, the knowledge of LGBT community's presence is lively represented. Such knowledge will help to reinforce the pride of LGBT identity, as well as being the persuasive reasons for the recognition of LGBT community. The mesmerizing historical stories that Hanoi Queer gathered for the projects got my attention. For instance, the story about King Khai Dinh, a king who reigned during the Nguyen dynasty. Khai Dinh was one of the two kings said to be impotent, which means bad in sex. In 10 years being a king, he raised Nguyen Dak Phong as his guard. At night he hugged Phong to sleep. Thanks to this clever serving, Vong was promoted to 5th grade guard. Trong cái tiến trình hiện diện của cộng đồng LGBTQ ở Việt Nam hiện nay thì nó khá mới, chỉ 10 năm trở lại đây. Cho nên là sự hiện diện hiện tại của cộng đồng thường là đông đảo người trẻ, những người đang rất là nhiệt huyết, mà đang rất là muốn hiện diện. Tuy nhiên nó lại hơi vắng bóng những cái gương mặt, những cái hình ảnh của những người là LGBT nhưng mà đang ở độ tuổi lớn. Và mình thấy nó là một sự thiếu thốn. Bản thân mình cũng thấy thiếu, và bản thân mình cũng cảm thấy là nó đằng sau mình không có ai, cho nên là mình nghĩ là cái sự hiện diện càng nhiều của những cái anh chị cô chú là người LGBT mà thì sẽ là một cái nền tảng vững chắc cho những người những nhà hoạt động trẻ như chúng mình có thêm cái sự ủng hộ từ phía sau. Bọn mình tin tưởng là những cái việc của mình đang làm nó đem lại những cái tác động không những cho những người trẻ mà cho cả cộng đồng LGBT nói chung. Just like Bing and Phuong said, elderly people, no matter which country or community they live in, are the fundamentals of social campaigns. So where is the elderly LGBT community of Vietnam, and what was their past like? Nguyen Van Dung is one of the most prominent LGBT figures of Vietnam. Living as an openly gay man in Hanoi, he wrote his memoir in 2008 at the age of 41. 70, 80, 90 ở Việt Nam người đồng tính sống rất khó khăn. Xã hội lúc đấy thiếu thông tin. Việc đấy đồng nghĩa với việc là người ta sẽ hiểu sai và
không hiểu về nhóm người đồng tính. Đa số những người đồng tính, trong đấy có cả tôi, đều phải co cụm lại, che giấu hành vi của mình, quan hệ lén lút. As having a different sexual orientation and gender identity from the social norm was deemed not normal, he was bullied by friends at school. His mother and neighbors would argue over his sexuality, and the neighbors would say, having a gay person in the family is shame. Compared with how it was in the 1980s and 1990s, the society is becoming more welcoming towards LGBT, intersex, and queer people. There is more information now, and more mature or old community members do not have to hide themselves. However, they are mostly married to people of the opposite sex and have to lead a cautious life. They still question themselves and their sexualities. Because of family and societal pressures, they could not escape this reality. Ở Việt Nam, cái quan điểm của phương Đông sau những cái định kiến của phương Đông ấy, thì cái quy chuẩn của quy chuẩn mà chung ấy là đàn ông phải có vợ, tức là những người đồng tính nam ấy không được thực sự là chính mình, như là một cái bóng của người khác, vì phải che giấu, vì không dám đối mặt. Thế thì đấy là lý do tại sao tôi lại cuốn sách là bóng. Có nhiều nét nhưng mà người ta lại không công khai, người ta không dám come out, người ta chỉ sống rất là kín. Có người thì chỉ biết là nghe lời bố mẹ, cam tâm tình nguyện để xây dựng một gia đình để cho bố mẹ được vui, sinh con đẻ cái, nhưng cuộc sống của họ không được hạnh phúc bởi vì họ không được sống là chính mình. Thì có thể là có những gia đình người ta sẽ đổ vỡ nhanh chóng sau những cái cuộc kết hôn đó. Còn Bi thì chắc là từ năm mà Bi quyết tâm sống cho bản thân mình đấy, là từ khi mà năm 1997 Bi sống cho bản thân mình, là từ năm 97 là Bi đã xác định là sống cho mình và tự là sinh con một mình, nuôi con một mình cho đến bây giờ. Tôi công khai lúc đấy mẹ tôi đã mất rồi, còn các anh chị thì đều có gia đình, cũng không thấy có phản ứng gì cả, nhưng mà hình như là tôi cảm nhận được là mọi người không vui, vì cái tâm lý là mọi người cũng rất ngại là sợ bị mang tiếng, và sợ coi như là phải đón nhận, rồi phải đối mặt với những cái dư luận trái chiều. Con trai của Bi thì cháu là cháu trai, mà nó cũng rất là hiểu và thương mẹ, bởi vì biết cuộc sống của mẹ như thế. Còn cuộc sống ngày xưa thì nói chung là tàn khốc lắm, như kiểu tra tấn ấy. Để mà biết là một người con mình, một người cháu mình là một người đồng tính nữ, mà các cụ không hiểu đấy là đồng tính nữ là như thế nào, các cụ cũng không hiểu là BD là như thế nào. Thật sự là như vậy. Thì rồi nói chung là đã từng bị đánh này, rồi bị trói tay ra đằng sau này, đánh này, xong rồi bị ông ngoại lại còn đào cả lỗ ở cổng ấy để chôn sống đến đây này, để hở mỗi cái mặt lên thôi. Mà phải để bao nhiêu lâu ấy, để bao nhiêu lâu xong rồi ông mới lại ra, ông bới đất ấy, để ông moi Vi lên để đi tắm rửa. Còn đến mức độ như thế để cho Vi chừa đi, không bước vào cái con đường như thế nữa. Vi and Dung are only two of the many LGBT people I got to know while I was in Vietnam. For this research, I visited Hanoi, Ho Chi Minh City, and some northern provinces to interview over 50 LGBT and queer people, about a dozen of whom were born before 1970. Hồi ngày xưa, hồi cái thời mà 15-16 tuổi á, thì nói chung là ở nhà đâu có dám mặc đồ con gái, không có dám. Tức là đi qua tập trung ở một nhà một người bạn, xong rồi tối bắt đầu trang điểm, rồi xong rồi mặc quần áo con gái, xong rồi đi chơi, xong rồi bắt đầu là mới về đó, mới về nhà, đâu có ai đâu. Thì gia đình mới phát hiện, xong rồi nói chung là khi mà phát hiện ra con cái của mình bị như vậy, hoặc là phát hiện con cái của mình nó bị lệch hướng,
ai mà chấp nhận, ai mà đồng ý, mà ai mà bình thường được. Không có gia đình nào mà con cưng tại sao mày là con trai mà mày đi làm như vậy, không có gia đình nào mà đồng ý hết trơn, ít lắm, 10 chứ cái được 1 không. Thì nói chung là cũng mình cũng cảm thấy kiểu dạng như hụt hẫng đó, rồi mới đi ra Hà Nội, đó là cuộc sống tới bây giờ. During the data collection process, I was able to interview more gay men and transgender women. There was one transgender man who was born in 1969 who revealed his amazing life story. Working as a security guard and Uber biker, he gets touchingly impressive support from his work colleagues and the landlady. Even after getting into an accident and living in poverty, his family hasn't fully accepted him. The oldest respondent was a transgender woman called Kim Sa, who was born in 1950. Having performed as a singer and dancer in an entertainment troupe in her youth, Miss Kim Sa lives alone now in a remote district of Ho Chi Minh City. Để nói về những người mà những người mà nói chung là đi trước, lớn tuổi, thì là phần lớn bây giờ, hiện tại bây giờ phần lớn là neo đơn, không nơi nương tựa, không gia đình, không con cháu, không gì. Nói chung là ví dụ như mà có bệnh hoạn hay là có bị một vấn đề tai nạn gì đấy, thì chị em mà có biết á, thì chị em đứng ra góp vào, mỗi người ít lo. Chứ còn để mà nói về cái xã hội thì không ai ngó ngàng tới, không có ai ngó ngàng tới ôi bóng BD là người ta không thèm để mắt tới đó. Bóng hay là lại cái hay là BD, ôm môi nếu dùng cho cộng đồng nữ, trong quá khứ cho đến bây giờ thì nó vẫn tồn tại một số những cái gọi là từ lóng mà mọi người dùng để ám chỉ những người thuộc về cộng đồng queer. Lúc đấy người ta sẽ gọi nhóm những người đồng tính nam là đồng cô. Có một cái câu rất vần gọi là đồng cô bóng cậu. Nhưng đồng cô thì là cụm từ tách chỉ cho người đồng tính nam. Bóng, BD, lại cái, trời ơi, nói chung là bị người đời gán ghép cho nhiều cái từ ngữ gọi là kiểu giống như cay đắng lắm, không? Xăng pha nhớt nữa, giống như xe hai thì đó em, đó. Younger respondents praised patience, courage, and loyalty to long-term relationships of their senior counterparts. In return, the mature generation is impressed about confidence and IT savviness of the next generation. Focusing on the rights discourse and movement building, the young LGBT and queer Vietnamese promote same-sex marriage and enabling legal environment. I think in 10 or 20 years from now, I hope to see the movement become more evenly distributed, both in the cities, in the provinces, both young people and old people, and other allies or LGBT community both participate, so it will be a much more diverse movement that mobilize all part of the community, not just the young people. Yeah. Nếu như mà để mà nói mà luật thì thôi đừng nói tới luật làm gì, vì có giúp ích được gì đâu. Thì bây giờ chỉ mong là có một cái chương trình từ thiện nào đó, nói chung là mình nói cho nó nôm na dễ hiểu ha. Đó, những cái chương trình từ thiện để mà giúp đỡ, hỗ trợ cho những người ví dụ như là già, không con cháu, không neo đơn, không có nương tựa này, rồi những người trẻ nhưng giống như kiểu người ta bị vì người ta bị những cái dư luận á, rồi người ta bỏ học, rồi người ta không có nghề ngỗng, không có nghề nghiệp, rồi lang thang, rồi chính vì như vậy người ta mới rơi vào những con đường mà phạm pháp đó. Thì hỗ trợ họ hoặc là giúp cho họ có công ăn việc làm ổn định,
hoặc là vận động mọi người, nói chung là vận động mọi người đừng có quay lưng với họ thì sẽ là tốt hơn. Chứ còn để mà nói luật thì luật là gì? Luật là chỉ đề ra là chỉ để quản lý một con người thôi, chứ có giúp ích gì được đâu. I think they grew up in a different times than us, so a fundamentally different thought process, for example, or they are not yet comfortable of being out to the public. Or some of them do have family, long-term partner or children, and coming out or being visible within the society can make their partner or their children vulnerable to discrimination or to threats, which is some of the reasons I think that they are not yet visible. Old or mature LGBT, intersex, and queer community members are on the rise for the movement. As we've seen, they are in the process of being integrated into and actively participating in the events for equality and for inclusion. We just need to have better planned and well-organized activities to engage these community members to learn from each other and to learn from their past experiences. Most important of all, history is history, and documenting the lived experiences of these most marginalized groups will make the queer history of Vietnam richer and more wholesome. Together we can do it and make a difference for equality for all.